cũng như là làm sao để đăng ký phòng ký túc xá và có phòng nhanh á, thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn. Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Phát Vlog. Trong video hôm nay thì mình sẽ làm một cái room tour để chia sẻ với các bạn một cái phòng ký túc xá ở Đức nó sẽ trông như thế nào, để các bạn hình dung được á, và cũng như là mình sẽ chia sẻ giá thuê phòng ký túc xá so với lại mặt bằng chung giá thuê nhà ở Đức như thế nào, để các bạn có thể là lên kế hoạch để cân đối tài chính, xem là nếu mà mình thuê phòng ký túc xá thì mình sẽ thuê cái dạng phòng nào sẽ phù hợp với cái điều kiện tài chính của mình. Các bạn có nên thuê nhà ở ngoài hay không? Đó là những cái thông tin mình muốn chia sẻ cho các bạn trong video hôm nay. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video luôn nha. Ký túc xá thì có nhiều loại, như phòng mình đang ở là một cái phòng riêng thì mình có bếp riêng, có nhà tắm riêng của mình. Còn một số cái loại phòng khác á, là một cái căn lớn, rồi mình sẽ có nhiều cái phòng ngủ riêng cho từng bạn, rồi mình sẽ share cái bếp chung và cái nhà tắm chung. Hoặc là sẽ có một cái loại phòng nữa là cái phòng riêng của mình á, là có cái nhà tắm riêng cho mình luôn, mình chỉ share cái phòng khách với lại nhà bếp thôi. Ví dụ như cái phòng này của mình nè, hiện tại giá thuê là 340 mấy á, nhưng mà mình làm chọn 340 đi cho dễ tính. Với cái giá từ 300 cho tới 340 hiện tại ở Đức á, thì nó khá là rẻ để mà có một cái phòng riêng như là mình đang ở. Tại vì là mình ở trong ký túc xá cho nên là cái giá thuê của ký túc xá nó rẻ hơn, kiểu như là được trợ giá một phần á. Nhưng mà giá thuê này của mình á là mình ở trung tâm của cái thành phố, ở gần sát trường đại học, nhưng mà cái thành phố của mình á là một cái thành phố khá là ít dân, cho nên là nó cũng tương đối là rẻ so với mặt bằng những cái thành phố lớn ở Đức. Còn ví dụ như là các bạn thuê phòng ký túc xá ở trên thành phố lớn á, thì mình nghĩ một cái phòng như mình ít nhất cũng phải là, để mình check kỹ lại trên website xem là giá thuê ký túc xá trên Düsseldorf như thế nào, rồi mình sẽ để trên màn hình cho các bạn tham khảo ha. Bây giờ mình sẽ so là giá ký túc xá với lại giá nhà mình thuê ở ngoài bình thường á. Ví dụ một cái căn này diện tích tương đương đi và trang thiết bị tương đương, thì mình nghĩ là cái khu này của mình á cũng phải là ít nhất là 470 cho tới hơn 500 euro thì mới thuê được một cái căn mà riêng tất cả mọi thứ như mình có cái căn này. Còn nếu mà ở trên thành phố lớn á, một cái căn mà ở riêng mà có đầy đủ như cái căn này của mình á, thì ít nhất cũng phải 600 ở trên Düsseldorf, là trên thành phố lớn á, 600. Nhưng mà 600 đó là cũng phải là những cái căn dạng trung bình rồi đó, nội thất không có quá mới, và cũng không có ở trong trung tâm thì mới có cái giá 600. Còn nếu mà ở trung tâm của trung tâm luôn á thì mình nghĩ phải hơn nữa, thì tới lúc đó là nó cũng rất là nhiều giá rồi, kiểu 700, 800, 1.000, hơn 1.000 cũng có luôn. Tức là rất là tùy vào cái vị trí và tùy vào cái nội thất ở trong nó có mới hay không nữa, thì rất là nhiều giá. Nhưng mà mình chỉ so là cái giá chung mà mình có thể thuê được một cái căn ở trên thành phố lớn á, là phải 650 so với cái để mà có được một cái phòng riêng như mình. Đó là giá thuê nhà ở Düsseldorf hiện tại mà mình có thể chia sẻ được với các bạn. Những cái thành phố nhỏ thì các bạn có thể tham khảo cái giá thuê nhà của mình, còn thành phố lớn thì các bạn có thể tham khảo cái giá thuê nhà của Düsseldorf mà mình vừa chia sẻ. Rồi đăng ký túc xá một phần đó là nó cũng hên xui, tại vì lúc mà đăng ký á, là được xếp vào phòng nào thì mình sẽ ở phòng đó. Mình cũng có thể lựa chọn là nhu cầu của mình là mình muốn phòng nào thì mình sẽ chia sẻ cụ thể cho các bạn làm sao để mà các bạn tìm được chọn được một cái phòng mà mình mong muốn. Nhưng mà quan trọng hơn á, làm sao để có được cái offer vào ký túc xá sớm. Tại vì hồi trước mình không có biết là mình đăng ký phải 6 tháng sau mình mới vào được, mình mới move in được. Còn sau này mình biết rồi thì bây giờ mình sẽ chia sẻ cái tip đó cho các bạn. Là tại vì ký túc xá là các bạn gia hạn theo từng đợt nhập học. Ví dụ như mỗi đợt nhập học là 6 tháng, đăng ký ký túc xá thì nó sẽ có một cái waiting list rất là dài. Ai đăng ký trước thì người ta sẽ offer cho người đó trước.
Cho nên á là ví dụ như phòng này á mình dọn ra vào tháng 8 này thì có một cái đứa khác nó chờ sẵn rồi thì nó được dọn vô thì nó đăng ký từ tháng 5 tháng 6 gì đó rồi. Tháng 8 này là đúng là cái kỳ hết hạn hợp đồng cho tất cả luôn, cho tất cả sinh viên ở trong ký túc xá luôn, chứ không phải là một mình. Cho nên đó là sẽ có rất là nhiều bạn ở trong ký túc xá sẽ move out. Thì ngay tháng 8 này sẽ có rất là nhiều phòng trống, thì các bạn nên đăng ký trước cái tháng 8 này. Ví dụ như tháng 7, tháng 6, tháng 5 gì đó các bạn đăng ký thì cơ hội của mình được offer á, thì nhiều hơn. Còn nếu mà bây giờ các bạn đã lỡ trễ qua cái đợt mà tụi nó trả phòng ký túc xá rồi, ví dụ như các bạn đăng ký tháng 9, tháng 10 thì giống như là cái đợt dọn ra dọn vào á, nó xong rồi. Sẽ có rất là ít những cái đứa mà nó đổi ý, nó muốn ra ngoài ở hoặc là nó sau đó nó trả phòng, thì những cái tỷ lệ đó rất là ít. Cho nên là 1-2 đứa thôi nó dọn ra thì các bạn mới được dọn vào, chứ còn khơi mà giữa kỳ học mà mình đăng ký thì hầu như là mình sẽ không có offer. Thì đó là cái kinh nghiệm của mình, cái tips của mình để đăng ký ký túc xá nhanh. Thì các bạn phải canh là những cái tháng cuối cùng của kỳ học á, là thời gian đáo hạn ký túc xá thì mình nên đăng ký trước đó 1-2 tháng gì đó. Rồi đó là một cái lưu ý về cách mà đăng ký để có ký túc xá sớm, và làm sao để mà mình đăng ký được ký túc xá mà đúng cái nhu cầu của mình. Thì lúc mà đăng ký ký túc xá các bạn sẽ phải điền một cái form ở trên hệ thống á, là những cái thông tin cá nhân, rồi mình muốn một cái phòng như thế nào, nó sẽ có cho mình chọn. Quanh một cái trường á sẽ có rất là nhiều khu ký túc xá, thì mình phải đi tìm hiểu trước. Mình sẽ phải tham khảo bạn bè mình là ở trong ký túc xá rồi á, mình phải hỏi trước tụi nó là phòng ký túc xá của tụi mày làm sao, bố trí rồi chia rồi phân khu của nó như thế nào, mày ở trong đó có thích hay không. Hoặc là các bạn có thể nằm vùng trong mấy cái group mà sinh viên nó hay chia sẻ thông tin với nhau, hoặc là nó cho thuê nhà lại á, thì các bạn phải nằm vùng trong những cái group đó. Thì mình biết là cái khu nào có những cái loại phòng mình thích á, thì mình sẽ chọn cái khu đó. Cái tips đầu tiên để đăng ký ký túc xá nhanh đó là các bạn phải đăng ký trước cái kỳ mà dọn ra dọn vào, thường là những cái tháng cuối cùng của một cái kỳ học. Thứ hai là để mà chọn được một cái phòng ưng ý của mình, đó là các bạn phải nằm vùng trong những cái group mà chia sẻ thông tin của trường và chia sẻ thông tin thuê nhà các thứ trước. Tại vì nếu mà các bạn muốn dọn ra là các bạn phải thông báo cho ký túc xá ban quản lý trước 3 tháng thì mới được dọn ra, chứ không là mình sẽ phải bị mất cọc hoặc sau đó. Với một cái lưu ý nữa là tiền cọc nhà của ký túc xá là rất là cao nha. Ví dụ như bình thường thuê ở ngoài á, các bạn chỉ cần đóng tiền cọc khoảng 1 tháng hoặc là một tháng rưỡi thôi. Còn như là thuê ký túc xá thì các bạn phải cọc tới 3 tháng tiền nhà lận, thì nó là một cái khoản tiền khá là lớn. Cho nên là nếu mà các bạn muốn đăng ký ký túc xá thì các bạn nên chuẩn bị một cái budget trước khi mà dọn vào. Thì tại vì có offer ký túc xá là các bạn phải cọc luôn ngay 3 tháng tiền nhà thì mới nhận được offer. Rồi cái tháng đầu tiên khi mà các bạn dọn vào, các bạn phải đóng thêm 1 tháng tiền nhà nữa, thì tổng cộng là các bạn cần phải chuẩn bị 4 tháng tiền nhà để có thể dọn vào ký túc xá. Thì đó là một cái lưu ý. Rồi cơ bản đó là tất tần tật những cái lưu ý mà mình muốn chia sẻ cho các bạn về việc là đăng ký ký túc xá và ở trong ký túc xá như thế nào. Cho tới hiện tại thì mình vẫn rất là hài lòng và mình rất là vui khi mà mình được ở trong ký túc xá này, tại vì nó vừa rẻ, vừa chất lượng vừa tốt, dịch vụ cũng tốt nữa. Hôm trước mình có hư cái bếp thì mình gọi cho ban quản lý ký túc xá mình đăng ký, thì ví dụ như mình đăng ký buổi sáng là chiều người ta tới luôn, hoặc là chiều nay mình đăng ký là ngày mai người ta tới luôn. Người ta sẽ sửa cho mình, mà thường là mình hư mấy cái lặt vặt trong ký túc xá vậy là người ta sẽ sửa miễn phí cho mình không có tốn chi phí gì hết. Mình sẽ có phòng giặt, ở trong phòng mình thì không có máy giặt, nhưng mà mình sẽ có một cái phòng giặt chung cho tất cả sinh viên ở trong cái
khu ký túc xá này thì mình sẽ mang đồ qua bên đó mình giặt. Thì nói chung là cũng đầy đủ lắm, tức là thường là mình qua đó giặt là sẽ có máy giặt luôn, trừ những cái ngày cuối tuần và buổi tối thôi, tại vì kiểu cái giờ mà ai cũng giặt á thì thường mình sẽ giặt trong tuần để có máy giặt, nhưng mà chỉ có cái là mình phải share với mọi người khác thôi. Thì cái đó mình cũng không thích lắm, nhưng mà mình cũng không thay đổi được. Cho tới hiện tại thì mình vẫn thấy tất cả mọi thứ ok. Thì đó là tất tần tật những cái thông tin cũng như là những cái lưu ý và tips mà mình muốn chia sẻ với các bạn về việc đăng ký ký túc xá. Còn bây giờ thì như hồi đầu video thì mình có chia sẻ với các bạn là một cái unboxing và mình muốn giữ bí mật, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ bật mí cho các bạn về cái unboxing đó. Cái lúc mà mình quay video này thì cũng ngay lúc sinh nhật của mình, cho nên là mình nhận được một số cái quà sinh nhật, và cũng như là mình cũng có một vài cái đồ mà mình tự mua cho bản thân mình, thì mình cũng muốn unboxing tại mình rất là thích mấy cái đồ này, nên là mình cũng ngẫu hứng thôi mình chèn vô video này luôn để cập nhật cho các bạn là mình rất là thích và mình cũng háo hức, cho nên là mình muốn mở hộp và chia sẻ cho các bạn luôn. Nếu mà các bạn chỉ có quan tâm tới việc ký túc xá thôi thì các bạn dừng ở đây được rồi, còn nếu mà bạn nào mà tò mò là mình sẽ mở những cái quà gì thì các bạn theo dõi tới phần sau của video nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu mà các bạn có câu hỏi gì về cái phần ký túc xá thì nhớ comment bên dưới cho mình biết, và nhớ nhấn nút đăng ký kênh và nút chuông bên dưới, tại vì là mình sẽ chia sẻ rất là nhiều những cái thông tin rất là bổ ích về việc du học Đức cũng như là sinh sống ở Đức. Thì các bạn nhớ đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để đừng có bỏ lỡ những cái video đó của mình.